Cức thời bà thụ thai. Số hội đồng một tay quan biên chép, số tử sinh Lào Âu chép biên. Họ Lê con phúc hậu thảo hiền, tu tâm tịch đức quan chép biên thọ trường. Chuyện trời đất làm mây mưa xa trước rồi, nổi cơn rồng cây cối đổ xuống. Mưa tuôn khói tỏa mịt mù, muôn loài thủy bị khiếp quê rồng lỡ rời. Bao ngược đi chuyến hải người cõng trước trời ra ra hồi cung. Thái tử đệ tam nhi cũng từng mời, quan lớn đệ tam nhi hồng binh quán cổ lạnh giang linh tử. Thoái bộ chữ bình chỉnh chỉnh tề đai giáp trời miền trần trần thế gian.
dâng một chiến nhang Long Thành, dâng một chiến nhang Tông Vi Thời Vũ, các ban các tòa thì đình chốt đón riêng là chốt đón diêm la thiên đình, chốt đón diêm la Tông Vi Thời Vũ, vương cha động đình bốn phòng chính quan thoại cung mừng. Văn sớ dâng lên thượng lại, văn sớ dâng lên quan về tâu đôi, về tên rõ ràng về cho để thầy tiến dâng lên. Đệ tử trường sinh phê cho đệ tử trường sinh nghi cửa nhà vũ quý, kháng đích thọ trường phê cho vĩnh mạnh đối đường. Để trước công đồng dương quan, để trước công đồng nhìn một ông mạnh mã, tiết về ngàn xanh độ cho đắc độc đắc tài. Như lai điển khai khai nhân nhi, khai trí thông minh, khai khẩu khẩu thông thuyết, khai tâm hoan hỷ, khai khúc lắc bộ hành, khai cút được trường sinh bài sai vạn mã thiên bình. Kiểu kinh tam đầu xuất quan, kiểu kinh tam đầu đi trước rước lốt hồng theo sau. Lửa hồng
Người sông pha trăm trận dạ như không. Ra tay cứu nước trừ cơn nguy biên, tiếng đề ngàn thu với non sông. Chỉ quan lớn dạy trời tây, người lấp biển đông. Trái giao khê lên quan xuống biển, lạnh giang tổ quý địa xanh. Đèn thờ con tam tiếng kiệu vàng, tà lòng hữu hộ thành bọt rất uy nghi. Qua tức thì xa lâu đài biển cát, dâng nước về thủy quốc một khi. Ngài truyền quân đi tây ngọc lưu ly, còn còn dâng nước phép thì không ai đang. Thành ra hồi cung tiệc bàn loan nên cũng mời con đệ tử ngơ một con trời dám ngỡ tiệc cùng cùng. Trời trời vua phong nghinh, huyền quan đệ tứ quan hùng, quay hùng thì dậy vang nghe. Truyền giang cầu đem bắt ngân hàng, liệt hào thịnh tinh tô bảy xa ngang trời. Thank you.
truyền phan các quan lẫn về truyền phan các quan tà văn hữu võ lương ban đã đạt lệnh truyền văn võ đối hàng thần khai quang sóng nhạt thập cờ diệu vàng miếng chiếu từ trung ngã thích tăng cung giảng khi kịp hoàng thân vận thánh chúa điện trung vương phục thịnh như lai điểm khai thật nhẫn tai nhân thông minh sang khai túc năng bầu hành song nhan thập cờ diệu quan về chức mã văn niệm văn sướng dâng lên thượng lai dâng dâng lên quan về tâu đông chép biên rõ ràng phê cho để từ biên dâng nghiêng nhất bái lên thuộc tiền nhị bái lên thuộc hàn tam bái về thoại cung nghiêng rõ ràng phê cho đệ tử nhất tâm mê phong tình như nay điểm khai thật như khai như sông minh thang khai túc năng bộ hành song nhan thập cờ diệu quan về chức đàn duyên điền chức mã đàn duyên quân lớn về chức mã đàn duyên độ cho đệ tử nguyên phần tốt tươi hiền đừng
anh hào linh. Cô kim lừng lẫy khắp mọi miền đã dậy nghi thần cơ cửa sông đâu đó phụ thờ Ninh Giang thiết lập minh đèn thờ quan lớn tuần tranh y. Chưa tiết đội bàn cơ tôn quan bây giờ chắc sáng anh linh trước ta bảo hộ gia đình sau ra tô chóc hết ta tinh khen lại ngoại ra trần thế biến biến tay văn sớm dâng lên liên quan về thủ đô phê tên rõ ràng về cho để từ tiên dâng nghề đệ tử tiến dâng hôm nay đệ tử tiến dâng phúc lộc mang tới thêm xuân thọ trường vị cho sức mạnh đôi đường nghề phục thịnh như lai điểm khai thật nhớ khai những thông minh sang khai tuyết năng bầu hành sông nhan thập ở diệu quan về chức mã văn niên trước cộng đồng dân quan để trước cộng đồng một con đại mang trả về hoàng thiên quan về người đã xét soi
khai nhĩ đi thính, khai cầu cầu thông, khai tâm hoan hỷ, khai cúc lắc bộ hành, khai cúc được trường sinh bài sai vạn mạng thiết bình. Khai nhân tông minh sang, khai túc năng bầu hành, song nhan thập ở diệu quan về chức tịnh văn nề. Linh đã bao
đắp lưỡi xây hồ thành khắp miền duyên hải bên sông tranh nước nghỉ long. Sông tranh ngỡ ngợi bên sông tranh non nước còn ghi một mảnh tình. Lâm liệt oai hùng đào trang sĩ ngàn năm lưu đề dẫu anh linh hỡi ai đã về qua bên sông tranh có nhớ người trang sĩ chỉ tài danh quá lớn đi tuyền vời. Dẫu rằng nước chảy cánh bông hoa trôi sông tranh kia còn đó công quan lớn tuần mãi mãi còn ghi. Lòng đau giết giặc đã bao lần đó là anh. Người phúc binh hê chờ phục ngơ đốt tam đầu quần khúc trầu lên nâng sơn phường mua đôi bên quan tuần chắc sáng ngự trên đi sập sông sắp sắp bàn phong ngoài kim chỉ tam giới hay chóc bà sát sát quý trời tinh con tấu quan vạn phép buôn linh quyền ông cai quản thiên binh nhà trời. Ngự đồng chơi quan mình quyền bóng quý nương uy trời thủy khí đoan trang nghe quan đơn thuần ngài hiền khách uy quang ra tay tế độ trần gian con đường nhờ châu thôi lại trở ra đi cưỡi tướng mạnh mạnh lên châu thượng thanh xa hồi cung đậu đình ngọt ngùa bao ai đậu đậu đình thanh xa hồi cung đền rộng
không ai cho ba đen đất vui vẻ đèn rồng xa hồi cùng tiên thánh thuộc ngàn dương văn tiên thánh trên ngàn thì đông đuông tuần quan sang đèn để hôm nay trên ngàn đẹp gió cuốn rừng cây ý nghĩ à ý à dòng khe cá lằn chim bay về ngàn khách khuya ướt lằn bóng sao tàn ý. Quan treo vào gấp gành quan thấp thấp nâu cao ý nghĩ à ý à trên ngàn tôi thú tôi linh ý à mặt hoa tươi tốt khăn xanh rực rỡ già như hồng tô điệp màu xa ý. Chớp mưa tuôn đi đầu gánh nghề xa tường ngà mắt mắt đi phượng nghi nóng nánh nghi ý nghi à ý à we'll be right back.
giang à, đôi mắt nắng phượng long lanh, mặt hoa tươi tốt khăn na xanh giữa minh minh già. Lúc lúc ngự đồng cho bá đẹp mềm tư thiết nhiên xa mắt phượng ra ngà đâu nghi vấn tóc mai điểm trang lược rất rất chậm chậm bơ cành. Hoa tài tiếng nói to nhỏ khác nghi người trần gian quyền cai bao nàng hà gian nghi à ý à. Tinh cẩn thu nghi hồ lặng khâu đầu quyền cai tam thập lục ngàn châu chín tầng khe suối một bầu tiêu giang dòng nghi trời cung cung bích động mỹ đào. Trời ngồi trên đỉnh núi còn người hăng ngang tàng đỉnh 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 thôi hát lại ca đi ngàn
xanh lắm quả nhiều hoa. Châu bà đốt nước vào ra sớm chiều, chiếc sổ mây nắng chiếu lưng đèo. Sổ mây nắng chiếu lưng đèo, mắt tim hai sao im hiểu tốt tươi. Sao quay tôi rớt bên đời. Con đi lê bãi xa gần, ngày nay con có mâm châu trình lên. Châu trình thành kính dâng lên, trước trình và thánh sau con trình vua cha. Châu trình lên tư phủ châu bà. Dưới suối trên đồi à.
ai kẻ sáng đang quyền cai bảo lạc đất Hà Giang ý ý à. Cầm thu nghi hồ lang về châu quyền cai tám cõi ngàn châu ý nghĩ phủ bay bay như buồn vườn kêu
chim hót ninh hồ vờn cánh nách khuya chim từ là lớn đi về. Trình nên các xa các tòa, ý à.
chờ ra bước về đâu, gieo mầm nhân nghĩa bác dịp cầu vinh hoa, đẹp như sao bắt đầu ngân hà. Ngọc nghe diệp xanh xanh
công nghệ cung công chúa hách nghe danh trần phàm vẻ cốt cách canh tân tân yêu đi ô đoá phụ dùng dương đi ô trai nơ vẻ nào mà chẳng trai nơ ý à. Phật phơ kiêng nghề vàng xiên bạc cho lúc nhờn nhớ lên ngàn nét non trang nào ra mũi đỏ tính đành thánh đã có tiếng vang thung người dung cột khách quá đàng ý nghề à. Cũng dương đi thành ra hồi cũng đông bỏ chi lăng lên đi đông bỏ chi lăng cho mấy nỗi kia mà cứu dân dân là tiền chiều